Xin chào các bạn. Hôm nay mình làm món bánh ướt thịt nướng. Nhưng mà mình tách cái phần bánh ướt riêng ra để cho tiện cái việc mà đi tìm. Mình sẽ làm với thịt bò. Đây là 1 tablespoon sả bằm nhỏ với lại 1 tablespoon hành tím. 2 thứ đều bằm nhỏ hết. Rồi mình ướp vào là 3 muỗng nước tương. Mình đã bỏ trước đó là mình bỏ 1 muỗng nước tương rồi. Và mình cũng bỏ tiêu trước đó rồi. Thịt bò thì mình xài cái loại mà rau, mình không biết tiếng Việt gọi cái đó là gì nữa. Không có mỡ, chỉ có thịt với lại chút xíu cái gân bọc sơ sơ, mình cũng lóc gân ra hết. Là 700g rau bíp. Cái hương vị chính yếu của cái món thịt nướng của mình này á là mùi sả. Để ướp thịt á thì cái phần ướp thịt á là nó gồm có dầu, muối. Hồi nãy mình bỏ muối rồi. Bỏ muối là mình chỉ bỏ 1/4 muỗng cà phê là teaspoon á. Coi như là bất cứ các cái loại thịt ướp nào cũng gồm 4 phần căn bản là dầu này, muối này, axit với lại mặn là nước tương á. Rồi cái và mùi vị á là tùy mình. Bây giờ thì mình đang nêm vô dầu á. Này là dầu ăn. Lát là mình sẽ bỏ thêm cái dầu mè. Dầu ăn thì mình bỏ 2 teaspoon. Tại vì cũng không có nhiều, thành ra mình chỉ ướp ở trong, thường mình ướp ở trong cái hộp. Đúng ra là nó hiệu quả nhất là mình ướp trong cái bao á. Tại vì trong cái bao á là mình có thể là mình xáo trộn nó dễ. Là để trong tủ lạnh rồi nó khỏi bị dính líu tới những cái phần khác. Bây giờ thì mình cũng bỏ vô, mình chia ra làm 2. Một bên thì mình ướp đường, một bên mình không ướp đường. Đó, honey này á là các bạn có thể xài honey, trong honey nên người ta đang nghĩ nó là có axit. Còn nếu không á thì mình ướp cái mà mứt cam của mình á. Lát mình mà bỏ vô, mình đã bỏ cái mứt cam vô rồi. Mứt cam thì mình bỏ vô một muỗng canh. Bạn thấy nó cái vàng cái phần này là mình ướp phần có đường, còn phần không có đường là cho người không ăn đường á. Thì mình xài air fryer để mình nướng. Nướng thì mỗi lần mình chia ra làm 3 lần. Một lần thịt không có đường và 2 lần thịt có đường. Thì mỗi lần này mình mình nướng cỡ 7 phút. Từ 7 tới 8 phút, 400 độ. Là tại vì thịt mình sắc mỏng á, nó mau chín lắm. Nếu mà bạn mình ướp là qua đêm. Mình tại vì mình bữa qua mình làm trước á, mình ướp qua đêm cho nên thịt nó rất là mềm. Các bạn mà coi như là mình nhắc lại là 4 cái phần căn bản của nó là dầu, muối, axit với lại soy sauce là đồ mặn. Coi như là xong phần ướp thịt.
Bây giờ thì mình qua cái phần mà làm nước chấm bánh ướt để cuốn với thịt đó. Thì nước chấm này mình ứng dụng để ăn bánh xèo cũng được, để nói chung là những những cái thứ mà có bột là mình chấm. Thì làm cái nước chấm kiểu này hồi xưa thì người ta xay gan heo, gan gà, gan vịt rồi ra người ta làm. Bây giờ thì mình thế bằng những cái bơ đậu phụng này. Thì mình xài hai muỗng coi như cũng, tại vì muỗng mình đâu có đồng bằng, thì cũng như 2 muỗng canh vậy. Với lại 2 muỗng canh tương đậu phụng. Cái muỗng vung nó cũng bằng muỗng canh rồi. 1 muỗng canh tương hột với 1 muỗng canh mè rang, 2 muỗng canh mè rang. Tại vì mình mà rang xong cái mình giã nó ra. Rồi 3 muỗng cái nước tương. Ba muỗng nước tương này thì tương đương với một muỗng canh. Tại vì cái nước tương đâu có thể mà đông vung lên được, còn mấy thứ kia đông vung lên. Mình trộn đều mà mấy thứ này lại với nhau. Rồi các bạn thì nêm nếm đường thêm thì theo sở thích của nhà mình đó. Nhà mình đó, mà ăn thịt nướng mà chấm nước chấm này không có ngọt, mình chấm vừa chứ không có vị ngọt nào trong đó. Bây giờ thì mình bỏ giấm vô. Mình xài 1 teaspoon giấm. Đó là 1 teaspoon tỏi á, mình bằm ra rồi cái với mình cho muỗng canh dầu, một teaspoon dầu, mình bỏ microwave cho nó vàng lên. Bạn bỏ microwave bạn cẩn thận cái dễ cháy lắm. Mình thêm 3 teaspoon nước lạnh. Nếu mà các bạn có nước cốt, gọi là nước lèo hay là cái gì thì bỏ vô. Còn mình mà bữa nay mình không có thì mình xài nước lọc vậy. Mình cứ nêm nếm vừa miệng mình ăn. Cái này chấm là chấm cho mình chấm mặn á, chứ không phải là chua ngọt, mà mình pha cho đủ vị. Rồi tương ớt này là tùy thích, muốn thì bỏ thêm vô. Nếu mà các bạn không có cái tương hột á, tương hột của mình tự làm rồi mình xay ra. Còn nếu các bạn không có tương hột á, thì lấy cái tương ăn phở làm cũng được. Rồi cái phần nước chấm này là mình xong á. Nếu mà các bạn thấy mà nó cho an toàn á, mình bỏ vô cái chén mà bỏ microwave được á. Mình đây mình bỏ microwave cỡ 30 second 30 second hay 1 phút. Đường á là mình nói các bạn á, mình đem ra đó nhưng mà mình không bỏ. Các bạn muốn thì bỏ vô pha cho vừa ăn. Rồi đây là cái món thịt nướng với lại cái nước chấm này là trong cái món bánh ướt mình cúng này. Mình để cho thấy vậy, mình làm thêm dưa chua màu mè vậy thôi chứ còn không cần thiết. Mình sẽ làm cái bánh ướt một cái clip riêng. Bánh ướt này mình tráng bằng cái nồi Instant Pot á. Rồi coi như là cái video chia sẻ cách nướng thịt bò để mà ăn với bánh ướt và cái nước để chấm. Đây là cái món ăn của người Huế. Ăn rất là ngon nha. Nó là đơn giản, làm đơn giản nhưng mà mình làm đúng vị của nó.
thì mình ăn nó rất là thấm thía và ngon. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.